Xin chào các bạn, trước khi vào video, tôi sẽ cùng các bạn cần sơ lược qua vài ý chính về giai đoạn Bắc thuộc. Đầu tiên, chúng ta cần hiểu chung, đây là giai đoạn dài nhất trong toàn bộ lịch sử của người Việt, bị đô hộ bởi các triều đại Trung Hoa, tới hơn một thiên niên kỷ từ năm 111 trước công nguyên đến năm 905 sau công nguyên. Vùng đất bị đô hộ chia làm hai khu vực, vùng phía nam núi Ngũ Lĩnh, tức Lĩnh Nam, nay thuộc tỉnh Hồ Nam đến Quảng Đông của Trung Quốc, và khu vực còn lại là vùng đồng bằng sông Hồng, nay thuộc miền Bắc Việt Nam. Trong quá trình đô hộ, các triều đại Trung Hoa đã cố gắng truyền bá văn hóa, thiết lập hệ thống Hán hóa như ngôn ngữ, chữ viết, quan chức, thuế khóa, hệ thống hành chính và pháp luật Trung Hoa áp đặt vào các khu vực của người Việt. Điều đáng chú ý đó là khu vực Lĩnh Nam sau khi bị đô hộ đã bị Hán hóa hoàn toàn, văn hóa người Việt tại đây gần như biến mất. Nhưng văn hóa người Việt tại khu vực Bắc Bộ Việt Nam thì lại không bị các triều đại Trung Hoa đồng hóa. Vì sao lại có sự khác biệt như vậy? Để trả lời câu hỏi này, chúng ta sẽ phải cùng phân tích các yếu tố về địa lý và cấu trúc dân tộc, bản sắc văn hóa, xã hội của người Việt, mối quan hệ chính trị và kinh tế giữa người Việt và bộ máy cai trị của các triều đại Trung Hoa, và cuối cùng là sự hạn chế và thất bại trong chiến lược Hán hóa. Qua đó, ta sẽ thấy tại sao, dù chịu ảnh hưởng nặng nề từ thể chế, văn hóa và ngôn ngữ Trung Hoa, người Việt tại khu vực Bắc Bộ Việt Nam không chỉ tồn tại mà còn giữ được bản sắc và tạo nên một quốc gia độc lập sau này. Ngày xưa, Vương triều Trung Nguyên gọi phương Nam Trung Quốc là Bách Việt, là vì ở đây có nhiều bộ lạc độc lập, không có một nhà vua thống nhất, và đó chính là đặc trưng của sinh thái Bách Việt. Do có nhiều rào cản địa hình, cho nên khó tập quyền, khó đưa các quan lại thấm vào địa phương để kiểm soát. Vùng đồng bằng sông Hồng lại có vị trí địa lý rất đặc biệt, đồng bằng không quá rộng lớn và bị các con sông cắt nhỏ. Một vị quan người Hán do thiếu các hệ thống quản lý cơ bản, ông ta chỉ có thể kiểm soát thành quách của mình, bao gồm cả các khu vực bờ sông, bến thuyền, bãi kho, ruộng đất nằm thuộc hệ thống thành quách đó. Tại những nơi họ không len vào được, các cư dân ở đấy tạo thành các làng xã bé, khép kín, tự cung tự cấp. Những làng xã này luôn có năng lực tự trị, một làng xã là một quân đội, có bao nhiêu làng xã thì có bấy nhiêu quân đội. Họ vừa làm nông dân vừa làm chiến binh, có sự bình đẳng và thân thiện, vì họ phải chiến đấu cùng nhau. Họ thường không dựa vào chính phủ trung ương mà là mình bảo hộ bản thân mình. Những làng xã này được bảo vệ bởi các hào tộc có uy tín tại đấy. Họ đứng đầu làng xã, kiểm soát nhân lực, an ninh, tôn giáo, kinh tế và cả văn hóa địa phương. Vì dân chúng tại các làng xã này chỉ nghe lệnh từ các hào tộc của họ, các triều đại Trung Hoa không còn cách nào khác, cố gắng lấy lòng các vị hào tộc này bằng quà cáp, cho họ chức tước lẫn sự tự chủ và độc lập vùng đất mà họ cai trị. Mục đích muốn họ nghe lời và để yên các quan chức người Hán làm việc của họ. Nhưng những hào tộc này thì vẫn xem vùng đồng bằng sông Hồng là mảnh đất cuối cùng của người Bách Việt. Vì thế, người Hán rất khó khăn trong việc đào tạo nhóm sĩ phu công chức người bản địa để hỗ trợ quản lý cho họ, cũng như không khiến các hào tộc bản địa hòa vào bộ máy cai trị. Việc cai trị từ xa cũng mang một yếu tố khó khăn, đó là thông tin chậm, khả năng triển khai lực lượng và tổ chức hành chính trực tiếp bị hạn chế. Hãy tưởng tượng nếu có một cuộc nổi dậy ở vùng đồng bằng sông Hồng, chính quyền trung ương của người Hán sẽ phải mất 4 hoặc 5 tháng mới nhận được tin tức, và họ cũng sẽ mất thêm nửa năm nữa để chuẩn bị và huy động quân sĩ đi đàn áp. Các hào tộc có nhiều thời gian để chuẩn bị lực lượng chống lại chính quyền người Hán. Do văn hóa và ngôn ngữ từng vùng không quá khác biệt, họ dễ dàng cử người sang thuyết phục để liên minh lại, thậm chí lôi kéo cả những thủ lĩnh Bách Việt ngoài vùng đồng bằng sông Hồng hoặc các đồng minh khác ở phía Tây, như người Vân Nam, người Tây Tạng, vân vân. Có vài giai đoạn nhờ thủ lĩnh là nữ, như khởi nghĩa Hai Bà Trưng hoặc Bà Triệu. Các khu vực Bách Việt còn theo chế độ mẫu hệ dễ dàng bị thuyết phục theo cuộc khởi nghĩa. Trước áp lực như vậy, các triều đại Trung Hoa luôn phải dùng các biện pháp mạnh tay để đàn áp, tạo ra những con số thương vong cực kỳ khủng khiếp. Sau khi kiểm soát, họ đưa ra nhiều luật lệ nghiêm khắc để kiềm chế dân chúng tại những nơi bình định, và cuối cùng rơi vào vòng xoáy bất mãn nối tiếp không hồi kết. Thêm vấn đề nữa, đó là tiếp nhận văn hóa người Hán. Không thể phủ nhận văn hóa Hán có tính ưu việt, đặc biệt là về thể chế tập quyền và quản lý nhân sự. Các thế lực hào tộc nhận ra điểm mạnh này và tận dụng sức mạnh của văn hóa Hán vào trong cấu trúc chính trị của họ. Lớp tinh hoa người Việt tiếp thu văn hóa Hán, họ chọn lọc và điều chỉnh những văn hóa Hán để làm phù hợp với điều kiện sinh thái, xã hội của người Việt. Mục tiêu của họ không đi sâu vào các giá trị văn hóa Hán để trở thành người Hán, mà họ chỉ dựa vào sức mạnh mà văn hóa Hán đang có, nhằm tạo ra các tầng lớp lãnh đạo đứng ngang với các công chức cấp cao người Hán, nhằm biến họ là lớp tinh anh có uy tín tương đương để thay thế người Hán mà tạo hiệu lệnh trực tiếp dân chúng. Ta lấy ví dụ như Nho giáo, các hào tộc không đầu tư sâu vào giá trị của Nho giáo. Họ chỉ trích các văn bản của Nho giáo để xây dựng một hình thức học thuật mới trong xã hội người Việt, trở thành công cụ phục vụ cho việc cai trị. Ta có thể hiểu, giả sử ban đầu người lãnh đạo hào tộc vì sống trong môi trường bộ lạc, anh ta bị áp lực phải vì tính sống còn của bộ lạc mà phục vụ. Nay nhờ diễn giải những học thuật của Nho giáo về vấn đề phân chia tầng lớp và sự tập quyền trung ương, anh ta sẽ thuyết phục cộng đồng bộ lạc phục vụ ngược lại cho anh ta, bằng cách tạo ra một hình ảnh thần thánh từ anh ta. Điều này được thực hiện bằng việc hướng các mâu thuẫn của bộ lạc ra bên ngoài, tạo xung đột và chiếm lĩnh các bộ lạc khác, tạo một niềm tin thuyết phục cho cộng đồng rằng vị thủ lĩnh của mình rất đáng tin cậy.
và anh ta tận dụng điều này sẽ cho đào tạo nhóm công chức nho giáo thân cận từ cộng đồng bộ lạc của anh ta. Sau đó, anh ta sẽ sử dụng họ thay anh ta diễn giải nho giáo, dần dà mà tạo ra một sinh thái chế độ phong kiến riêng cho vị hào tộc đó. Tuy vậy, giới tinh hoa người Việt sẽ không đào sâu nho giáo. Căn bản, như ở trên, ta có thể thấy vị thủ lĩnh không thoát khỏi ý chí khao khát độc lập dân tộc để tiến tới khao khát làm trung tâm thế giới. Sự xuất phát ấy thực ra đơn giản vì người thủ lĩnh không thoát khỏi tình cảm bộ lạc, anh ta vẫn phải mang trọng trách bảo vệ sự sinh tồn của bộ lạc. Hầu như, ý thức phản kháng chính quyền trung ương của vị thủ lĩnh hào tộc là vì sự bức hại của trung ương lên cộng đồng của anh ta lãnh đạo, mới buộc anh ta muốn thoát khỏi trung ương. Chúng ta phải hiểu rằng, bộ lạc là trật tự thiên nhiên nhất của nhân loại. Dù có khái niệm nhân tạo hay không, nhân loại cũng sẽ vì sinh tồn mà đồng hành hỗ trợ lẫn nhau và tự phát xây dựng cộng đồng. Đó không khác biệt nhiều lắm với tâm lý của người nguyên thủy là muốn duy trì bộ lạc để sống sót trong một môi trường khắc nghiệt. Do đó, cũng dễ hiểu vị thủ lĩnh này, anh ta cũng khó xây dựng một hệ thống chính trị giống người Hán, vì anh ta không muốn văn hóa người Hán phá hoại truyền thống của cộng đồng anh ta. Cái mà gọi là truyền thống này, theo nhà nghiên cứu người Malaysia, Tùng Tùng Song, có nói, người Việt không quan tâm đến truyền thống có sự tích lũy phong phú và có hệ thống riêng biệt hay không, họ chỉ đơn thuần là sợ mất gốc thôi. Và vì không triệt để tiếp nhận văn hóa Hán, do các hào tộc ở vùng đồng bằng sông Hồng từ đầu đã thiếu ý thức tìm hiểu rõ chiều sâu giá trị văn hóa Hán, khiến nền văn hóa mới mà họ muốn xây dựng cho cộng đồng thiếu các cấu trúc hệ thống rõ ràng. Và vì họ thiếu cấu trúc như vậy, họ cũng không có ý thức ngăn chặn các ý thức khác biệt của ngoại lai khác bên ngoài. Ví dụ như Phật giáo từ Ấn Độ, thương mại tài chính từ La Mã, văn hóa du mục của người Vân Nam hay một số văn hóa khác của người Lâm Ấp, tổ tiên của người Chăm. Họ cứ vậy mà hấp thụ thêm các yếu tố văn hóa ngoại lai một cách thụ động và bù đắp vào các thiếu sót trong cấu trúc hệ thống của họ, khi văn hóa Hán không thể bù đắp thay vào. Có thể nói, người Việt vùng đồng bằng sông Hồng rất muốn kéo dài lối sống bộ lạc của mình, nhưng vì trong trạng thái bị đô hộ bởi ngoại bang, họ buộc phải hòa vào văn hóa của ngoại bang và tận dụng sức mạnh văn hóa của ngoại bang để chế ngự các điểm yếu của văn hóa bản địa, hình thành một văn hóa bản địa cũ kết hợp với văn hóa ngoại bang, tạo ra văn hóa bản địa mới. Nhưng vì không hình thành cơ chế tiếp nhận có chiều sâu, họ tiếp nhận thêm văn hóa khác để bù đắp vào. Nó giải thích vì sao người Việt vùng đồng bằng sông Hồng tiếp nhận văn hóa Hán nhưng lại không có đồng hóa được. Và vì không thể đồng hóa, nên dần dà, theo nhiều năm tháng, nó hình thành sự khao khát độc lập riêng giữa người Việt vùng sông Hồng và chính quyền trung ương người Hán. Mâu thuẫn giữa giới hào tộc người Việt và chính quyền trung ương người Hán tăng, càng dẫn đến các xung đột lợi ích. Nhưng sẽ có câu hỏi, các công chức người Hán tại vùng đồng bằng sông Hồng, họ không biết chuyện gì xảy ra. Thực ra họ thừa biết, nhưng họ bất lực và họ rất lười xử trí. Thay vì họ cố gắng xử lý, các quan lại người Hán sẽ nhận quà cáp từ các hào tộc và mặc kệ chuyện riêng của các hào tộc đó. Nếu có vấn đề gì, thì họ chỉ việc về trung ương khóc lóc xin lòng thương cảm từ hoàng đế người Hán của mình. Và để vị hoàng đế ấy giải quyết mớ rắc rối do mình tạo ra, đó là đem quân đi đàn áp. Khi đàn áp xong, do họ thiếu uy tín, họ được triệu về cố quê, không phải bị lưu lại nơi đô hộ nữa. Hoàng đế người Hán sẽ cử người khác đi thay. Với các quan lại người Hán, họ coi việc cử sang vùng đồng bằng sông Hồng giống như việc đi đày vậy. Sự khác biệt văn hóa, thời tiết nóng ẩm, khác lạ trong ăn uống, khiến họ chán ghét và không muốn tận tâm cai trị. Tuy vậy, có những vị người Hán họ coi đây là cơ hội, tự xây dựng chính quyền riêng và gia nhập chung vào hệ thống hào tộc của người Việt và đồng lòng khởi sự chống đối chính quyền trung ương. Ta có ví dụ như Lý Bí, một hậu duệ của di dân người Hán, đã lập nước Vạn Xuân tại Việt Nam. Trong cuốn Việt Nam thời khai sinh của Nguyễn Phương, ông có đưa quan điểm Việt Nam được độc lập là bắt đầu từ việc kết thúc thời đại Bắc thuộc vào thế kỷ 10. Nhưng tiền đề bắt nguồn tính độc lập của người Việt tại vùng đồng bằng sông Hồng là từ Nam Việt Quốc do một tướng quân nhà Tần, Triệu Đà thành lập vào thế kỷ 2 trước công nguyên khi đánh bại người Âu Lạc, và Giao Châu Thứ Sử Bộ do nhà Tây Hán thiết lập. Cả hai này đều là chính quyền đô hộ đến từ vùng Trung Nguyên Trung Hoa, và họ mang theo rất nhiều người Trung Quốc khai thác và phát triển vùng đồng bằng sông Hồng. Họ chính là tổ tiên của các di dân Trung Quốc sinh sống tại Việt Nam thời cổ đại. Khi Hai Bà Trưng khởi nghĩa vào thế kỷ 1, tướng quân đàn áp họ là Mã Viện, một người Thiểm Tây được chính phủ trung ương cử sang. Nhưng mà những binh lính giao chiến với Hai Bà Trưng chính là hậu duệ của những di dân Trung Quốc này. Sau đó, trải qua mấy trăm năm, những di dân Trung Quốc này đã bản xứ hóa, họ dần đã trở thành người Việt. Sau khi phát triển tài phú, nhờ mình là người Hán, họ trở thành hào tộc, bị ảnh hưởng bởi duy ý chí của các hào tộc địa phương. Họ liên minh với các hào tộc địa phương trở thành thế lực chủ chốt phản kháng chính quyền người Hán. Cuộc khởi nghĩa của Lý Bí vào thế kỷ 6 chính là một ví dụ điển hình. Điều đáng chú ý là, khi nước Vạn Xuân bị thất thủ, Lý Bí bị đánh bại, ông chạy trốn đến động Khuất Lão của bộ lạc trên núi. Nó chứng tỏ rằng, khi đó hậu duệ của di dân Trung Quốc và bộ lạc bản xứ đã hòa nhập nhau, trở thành một cộng đồng có lợi ích chung cùng nhau phản kháng chống chính quyền người Hán. Tuy họ sau vẫn bị chính quyền người Hán đàn áp, nhưng họ không dừng lại. Và đến thế kỷ 10, họ thành công đưa vùng đồng bằng sông Hồng độc lập. Nói là di dân Trung Quốc, nhưng phải nói đúng hơn là di dân người Hoa Nam, tức là người dân vùng phương Nam Trung Quốc. Khi Triệu Đà và nhà Hán mang người đi khai thác vùng đồng bằng sông Hồng, họ sẽ không mang người từ nơi xa xôi phương Bắc,
mà mang người từ những nơi giáp với khu vực của người Bách Việt. Cụ thể là nước Sở cũ, tức là vùng Chiết Giang và Hồ Bắc ngày nay của Trung Quốc. Theo nhà nghiên cứu người Malaysia, Tung Tung Song, ông cho rằng quan điểm này của Nguyễn Phương là hợp lý, tại vì đó có thể giải thích rằng cơ sở nhà nước của Việt Nam thực ra là một xã hội di dân đa nguyên, mà không phải một dân tộc nhất nguyên. Khác với các hào tộc bản địa, những hào tộc là người Hoa Nam di cư sang, không ít là những người trí thức đã có trong mình các giá trị văn hóa Hán sâu sắc. Vì họ có chiều sâu, nên có khả năng thiết lập một chính quyền tập trung và các tổ chức xã hội dân sự địa phương, nên họ dễ dàng chiêu mộ và sử dụng người bản địa tốt hơn, hình thành cho mình thế lực. Như Lý Bí, tổ tiên của ông là người Sơn Tây vào cuối thời Tây Hán thì di cư vào đất Giao Châu để lánh nạn loạn Vương Mãng. Qua nhiều đời, đến đời Lý Bí thì dòng họ Lý đã ở Việt Nam được hơn 5 thế kỷ và đã trở thành người Việt. Chính sử Trung Quốc gọi Lý Bí là Giao Châu thổ nhân. Cũng vì họ có thế lực riêng và là con cháu hậu duệ của người Hán, có thể tiếp chuyện với chính quyền người Hán tốt hơn người bản địa. Họ có sự tin tưởng từ chính quyền người Hán. Như Lý Bí, ông được thứ sử Giao Châu là Vũ Lâm Hầu Tiêu Tư của nhà Lương mời ra làm chức giám quân ở Đức Châu, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh ngày nay. Chúng ta không nên quên cái rốn chính trị của người Việt thời Bắc thuộc vùng Ái Châu, tức vùng Thanh Hóa Nghệ An ngày nay của Việt Nam. Đây là nơi khởi sự nhiều cuộc kháng cự chống lại chính quyền trung ương của người Việt. Ta sẽ gọi người sống tại vùng này là người Thanh Nghệ. Hầu hết các nhân vật lãnh đạo các cuộc khởi nghĩa người Việt nếu không phải người Thanh Nghệ thì cũng nhận ít nhiều sự tài trợ của các hào tộc tại đây. Vùng đất này vốn khắc nghiệt, khó trồng trọt, nên dân cư sẽ tập trung định cư ở các bãi biển làm ngư dân. Về sau nhờ có tài phú và có địa hình đồi núi bao bọc giúp phòng thủ các cuộc tấn công bên ngoài, họ thiết lập các thành thị cảng biển để giao dịch buôn bán và thu thuế các tàu đi ngang, giúp khu vực Bắc Trung Bộ Việt Nam thời Bắc thuộc rất thịnh vượng. Nhờ có tiếp xúc nhiều nguồn văn hóa khác văn hóa Hán, họ có cho mình các tầng lớp tri thức ít ảnh hưởng của văn hóa Hán hơn so với vùng đồng bằng sông Hồng. Tuy vậy, ban đầu, với sự đầu tư của chính quyền người Hán, họ nhận được nhiều ưu đãi, chính sách thuế khóa thoải mái, nên các hào tộc vùng Thanh Nghệ ít sự chống đối và có sự thỏa hiệp hơn so với cư dân ở vùng đồng bằng sông Hồng. Người Hán thích thú các sản vật phương Nam và họ là trung gian giao thương, vận chuyển chúng tới phương Bắc, kiếm rất nhiều lợi nhuận. Sau đó, họ nhập các sản vật phương Bắc đem về bán cho các nước phía Nam như Phù Nam, Lâm Ấp, vân vân. Nhờ vậy các cảng biển vùng Thanh Nghệ trở thành trung tâm trung chuyển hàng hóa giữa người Hán và thế giới. Các hào tộc ở đây giàu có, thâu tóm nhiều đất đai, có hàng nghìn người làm việc cho mình. Nhưng các triều đại sau của Trung Hoa, như nhà Đường, họ siết chặt tàu bè vượt biển và đánh thuế rất nặng, khiến công việc kinh doanh trên biển của các hào tộc ở Ái Châu gặp nhiều khó khăn. Do họ bị ít chi phối và tiếp nhận văn hóa Hán không cao, nên những hào tộc người Thanh Nghệ họ cảm thấy không còn muốn dung hòa với người Hán nữa và cần phải đấu tranh giành độc lập. Họ không tự lập một quốc gia riêng vùng Ái Châu, mà thay vào đó, họ đầu tư cho các hào tộc vùng sông Hồng giấy quân chống lại chính quyền trung ương. Lý do họ làm vậy, tại vùng Ái Châu không phù hợp để thiết lập kinh đô, trong khi vùng sông Hồng tập trung nhiều thủ đô chính trị của người Việt như Hoa Lư, Luy Lâu, Đại La, vân vân. Vùng đồng bằng sông Hồng cũng dễ kết nối với các cộng đồng người Bách Việt hơn so với vùng Ái Châu. Ngoài ra, họ cũng muốn đẩy rủi ro ra ngoài nếu khởi nghĩa không thành. Nhiều cuộc khởi nghĩa có họ tài trợ lớn mạnh tới mức lan rộng ra cả tới khu vực Hồ Nam của Trung Quốc ngày nay, khiến chính quyền trung ương của người Hán rất vất vả để đàn áp. Nhờ giỏi kinh doanh, họ kết nối với nhiều mối quan hệ các vương quốc khác, như cuộc xung đột Nam Chiếu và nhà Đường tại An Nam là một ví dụ. Toàn thư chép đô hộ là Lý Trác làm chính sự tham lam tàn bạo, mua thiếu bò ngựa của người Man, mỗi con chỉ trả cho một đấu muối, lại giết tù trưởng Man là Đỗ Tồn Thành. Dân Man oán giận, dẫn đường cho người Nam Chiếu đến lấn cướp biên giới. Đỗ Tồn Thành là một hào trưởng của tộc người Kỳ Đông ở Ái Châu. Gia tộc họ Đỗ tại Ái Châu cũng cực kỳ hùng mạnh và có uy tín trong cộng đồng người Thanh Nghệ thế kỷ 5 và 6. Việc Lý Trác giết ông đã kích động hàng loạt các bộ lạc Thanh Nghệ liên minh chống lại chính quyền nhà Đường. Để tìm kiếm đồng minh, họ phối hợp với quân Nam Chiếu ở Vân Nam, kéo quân của vương quốc này tấn công vào chính quyền nhà Đường. Theo cuốn sách Cuộc nổi loạn của Nùng Chí Cao của James Anderson, có đoạn các vùng đất thương mại tại Đông Nam Á và người Giao Chỉ đang mở rộng ảnh hưởng của họ một cách đáng kể. Trong thời trị vì của Đường Ý Tông năm 860, năm 871, tướng bảo hộ của An Nam là Lý Trác đã không bình định và kiểm soát được khu vực này. Những người Man Dợ Nam Man đã cướp bóc khu vực này và gây ra tình trạng hỗn loạn. Sau đó, tướng Lý buộc phải dựa vào quân đội của mình để chống đỡ, ông ta cảm thấy khó có thể cống nạp cho triều đình. Ở đây sẽ có một câu hỏi, lý do gì mà Nam Chiếu chịu giúp người Thanh Nghệ trả thù cho hào trưởng của họ? Có lẽ một phần vì mối quan hệ rất thắm thiết của hai bên, vì người Thanh Nghệ là trung gian giao dịch cho họ và nhà Đường về buôn bán ngựa. Nhưng nếu thế chưa đủ lý do để họ xuất quân. Khả năng cao đến từ vùng đồng bằng sông Hồng mà họ dòm ngó bấy lâu, vừa có thể canh tác lúa nước, vừa mở đường nối thông với biển, họ cũng sẽ không lệ thuộc vào người Thanh Nghệ nữa. Tuy có sự giúp sức của Nam Chiếu, nhưng nhà Đường vẫn giành thắng lợi và đánh đuổi thành công người Nam Chiếu. Cao Biền sau đó đã xây dựng lại kinh đô Đại La, sửa chữa 5.000 mét tường thành bị hư hại, xây dựng lại hơn 40 vạn gian nhà. Cao Biền cũng đổi tên An Nam thành Tĩnh Hải Quân. Cao Biền cũng cho phá đá mở thông đường biển nối liền An Nam với lĩnh Nam Đông Đạo, tức là Quảng Đông.
Một số nhà sử học cho rằng đây là nỗ lực của Cao Biền trong việc bù đắp lại số nhân khẩu bị siêu tán, tổn thất sau cuộc chiến đẫm máu với Nam Chiếu. Theo một ước tính, số người bị giết vì chiến loạn ở An Nam lên tới con số cả chục vạn. Số người bị bắt, phiêu dạt có thể lên tới trên 10 vạn. Cuộc chiến kinh khủng này có lẽ đã làm sụt giảm nghiêm trọng dân cư An Nam. Hơn một nửa số quân nổi dậy địa phương đã chạy trốn vào vùng núi vào thời điểm này. Điều này có thể đã đánh dấu sự khai sinh và tách biệt của người Mường ra khỏi sự nhất thống văn hóa với người Việt. Đây cũng là quan điểm đến từ nhà sử học Henry Maspero, khi ông dựa trên bằng chứng ngôn ngữ đã diễn ra vào cuối thời kỳ cai trị của nhà Đường ở An Nam. Theo cuốn Việt Nam, lịch sử thời kỳ đầu đến nay của nhà sử học Ben Kienan, đã có một chiến dịch chống lại dân địa phương ở An Nam được tiến hành từ năm 874 đến 879. Năm 877, quân đội được triển khai từ An Nam ở Quảng Tây đã nổi loạn. Năm 880, quân đội An Nam đã nổi loạn, chiếm thành Đại La và buộc tiết độ sứ Tĩnh Hải quân là Tăng Cổn phải chạy trốn, chấm dứt sự kiểm soát trên thực tế của Trung Quốc ở Việt Nam. Qua thông tin trên, ta có thể thấy các cuộc khởi nghĩa không hề dừng và nó nổ ra ven theo các vùng ven biển, cho thấy sự liên hệ từ người Thanh Nghệ tại Ái Châu rất cao. Ta có ví dụ về trường hợp họ Khúc ở Hải Dương. Khi nhà Đường suy yếu, Khúc thừa dụ giấy binh chiếm Đại La, ông khéo léo dùng danh nghĩa xin mệnh nhà Đường buộc triều đình nhà Đường phải công nhận chính quyền của ông. Ngày 7 tháng 2 năm 906, vua Đường Ai Đế phong thêm cho Tĩnh Hải quân tiết độ sứ Khúc thừa dụ tước đồng bình trương sự. Sau đó, Khúc thừa dụ tự lấy quyền mình, phong cho con là Khúc Hạo chức vụ Tĩnh Hải hành quân tư mã quyền chi lưu hậu, tức là chức vụ chỉ huy quân đội và sẽ kế vị quyền tiết độ sứ. Cùng giai đoạn này, Khúc Hạo cũng tiến cử rất nhiều tướng có gốc gác người Thanh Nghệ, nổi bật nhất trong số đó là Dương Đình Nghệ. Khi gia tộc họ Khúc bị quân Nam Hán đánh bại, Dương Đình Nghệ đem cả thảy hơn 3.000 con cháu từ Ái Châu tiến ra Bắc, đánh bại quân Nam Hán. Sau đó, ông tự xưng là Tĩnh Hải quân tiết độ sứ, nhưng ông bị một thuộc hạ là Kiều Công Tiễn ám toán. Một người con rể của ông là Ngô Quyền đem quân từ Ái Châu đi giết Tiễn trả thù cho cha. Năm 938, Ngô Quyền thành công đẩy lùi quân Nam Hán lần 2 tại trận sông Bạch Đằng và xây dựng chính quyền phong kiến riêng của người Việt, đánh dấu sự độc lập của Việt Nam ngay lúc này. Nhìn lại qua video, chúng ta có thể thấy nhờ mạng lưới làng xã tự trị, quyền lực nằm trong tay các hào tộc địa phương. Địa hình chia cắt và sự hờ hững của quan lại người Hán đã tạo nên một vùng đất mà các nhà nước trung ương tại Trung Hoa chỉ kiểm soát được bề mặt, chứ không chạm tới được lõi văn hóa và quyền đòi hỏi độc lập của người Việt tại khu vực sông Hồng. Người Việt tiếp thu văn hóa Hán nhưng không phải để trở thành người Hán, họ chỉ dùng nó như công cụ chính trị, rồi sau đó tiếp tục hấp thụ thêm các văn hóa từ Ấn Độ, Vân Nam, Lâm Ấp, để vá vào những mảnh còn thiếu, một xã hội riêng do người Việt lãnh đạo âm thầm đứng vững trước sự đô hộ của người Hán. Khi áp lực kinh tế, chính trị của các triều đại Trung Hoa đẩy các hào tộc, đặc biệt là thế lực Thanh Nghệ, đến giới hạn, các cuộc nổi dậy nối tiếp nhau như tất yếu của lịch sử. Đến năm 938, Ngô Quyền đã trở thành người đặt dấu chấm hết cho sự cai trị của họ suốt nhiều thế kỷ. Và chính từ trong giai đoạn tưởng như tăm tối ấy, một điều hiển nhiên được khẳng định, người Việt có thể bị cai trị, nhưng không thể bị đồng hóa và khuất phục. Họ sẽ đấu tranh không ngừng nghỉ để giành độc lập. Đó là một di sản lớn nhất của hơn 1.000 năm Bắc thuộc.